Cuộc xung đột Nga-Ukraine dần bước sang tháng thứ 15, với những cuộc giao tranh ngày càng tăng nhiệt trên tiền tuyến. Mới đây, Điện Kremlin tuyên bố đạt một phần mục tiêu chiến dịch, đồng thời so sánh sức mạnh vũ khí của Nga và phương Tây. Cùng lúc, Ukraine công bố bản đồ tiết lộ hơn 200 căn cứ quân sự của Nga ở bán đảo Crimea. Trong khi đó, quan chức hàng đầu NATO nhận định Nga mạnh về số lượng nhưng Ukraine mạnh về chất lượng. Đáng chú ý, tướng cấp cao của Ukraine đột ngột bỏ cuộc họp của các chỉ huy quốc phòng NATO. Lý do là gì? Trong bối cảnh quan hệ với NATO ngày càng leo thang, Nga xúc tiến rút khỏi hiệp ước hạn chế vũ khí ở châu Âu. Các tin tức chính yếu khác, Trung Quốc hành động cứng rắn với những người chỉ trích chính phủ ở nước ngoài. NATO nói không xem Trung Quốc là mối đe dọa. Mỹ sắp ký hiệp ước quốc phòng cùng quốc đảo Papua New Guinea. Đức chi thêm 1 tỷ euro giải quyết vấn đề di cư. Thủ tướng Phần Lan và chống ly hôn sau gần 2 thập kỷ bên nhau. Tất cả sẽ có trong chương trình ngày hôm nay. Chào mừng quý vị đã đến với chương trình Thế giới hôm nay. Như thường lệ, phần đầu chương trình sẽ là những cập nhật đáng chú ý về xung đột Đông Âu. Thưa quý vị, trong một cuộc phỏng vấn của đài truyền hình ATV hôm 10 tháng 5, người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov tuyên bố chiến dịch quân sự đặc biệt của Nga ở Ukraine đã hoàn thành một phần mục tiêu đề ra. Người phát ngôn Điện Kremlin nói, chiến dịch quân sự ở Ukraine vẫn tiếp tục. Đây là một hoạt động rất khó khăn và phức tạp, nhưng một số mục tiêu nhất định của chiến dịch đã đạt được trong thời gian qua. Chúng tôi đã khiến bộ máy quân sự của Ukraine tổn thất khá nặng nề. Khi được yêu cầu so sánh vũ khí của Nga và phương Tây, ông Peskov nhận định phương Tây có vũ khí tốt, nhưng cũng có vũ khí không tốt. Đồng thời, một số vũ khí viện trợ cho Kiev không phù hợp với tình hình ở Ukraine. Mặt khác, Peskov cho biết, rất khó để so sánh tiềm lực quân sự của Nga và Ukraine. Nhiều người thắc mắc rằng tại sao Nga lại thực hiện chiến dịch một cách chậm chạp như vậy. Đó là bởi chúng tôi không tiến hành một cuộc chiến tranh mà là một chiến dịch. Theo người phát ngôn, hai khái niệm này hoàn toàn khác nhau. Ông giải thích, chiến tranh mang đến sự tàn phá hoàn toàn các cơ sở hạ tầng, các thành phố. Chúng tôi không làm điều đó, mà đang tìm cách bảo vệ chúng, bảo vệ cuộc sống của người dân. Hiện Ukraine và các nước phương Tây chưa bình luận về những phát biểu trên. Trong khi đó, theo tờ Newsweek, các nhà báo Ukraine mới đây đã công bố một bản đồ chi tiết tiết lộ hơn 200 căn cứ quân sự của Nga nằm ở bán đảo Crimea. Bản đồ này được tạo ra bởi các nhà báo Ukraine thuộc tờ Crimea.Reali, cho thấy vị trí của 223 căn cứ quân sự trên bán đảo. Chúng bao gồm các cơ sở đào tạo, trạm nhiên liệu, kho đạn dược, các vị trí của radar và hệ thống phòng không, cũng như các vị trí của trụ sở chính. Các chi tiết khác trên bản đồ cho thấy vị trí của các đơn vị thuộc nhiều nhánh quân sự, sân bay và căn cứ của hạm đội Biển Đen của Nga. Việc công bố bản đồ này diễn ra vài ngày sau khi người phát ngôn của Cục Tình báo Quân đội Ukraine, ông Andriy Yusov, kêu gọi cư dân Crimea tránh xa các căn cứ quân sự trên bán đảo trước cuộc phản công sắp tới của Kiev nhằm tái chiến các vùng lãnh thổ này. Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky cam kết vào mùa hè năm 2022 rằng sẽ lấy lại bán đảo Crimea. Tháng 4 năm ngoái, cảnh báo vàng cũng đã được áp dụng cho các khu vực của Crimea. Trong khi đó, các cáo buộc về hàng loạt vụ nổ trên bán đảo đang trở nên nhiều hơn. Ông Yusov cho biết vào ngày 29 tháng 4, ngay sau vụ cháy kho dầu Sevastopol, rằng tất cả cư dân của Crimea tạm thời không nên ở gần các cơ sở quân sự và cơ sở hỗ trợ quân đội của Nga trong khoảng thời gian tới. Người tạo bản đồ, ông Igor Toka, đã cảnh báo về mức độ quân sự hóa của bán đảo Crimea. Ông Toka nói, chúng tôi muốn cảnh báo người dân Crimea trước mối nguy hiểm liên quan đến những nơi này. Có nhiều người đang sống gần các căn cứ quân sự của Liên bang Nga. Trong cuộc phỏng vấn với hãng thông tấn DPA hôm 10 tháng 5, Tổng thanh tra lực lượng vũ trang Đức ông Kerstin Baer cho biết điều kiện thời tiết ở Ukraine hiện vẫn chưa phù hợp cho cuộc phản công. Ông khẳng định việc chuẩn bị cho chiến dịch đang diễn ra ráo riết. Ông Baer đã có chuyến thăm 2 ngày tới Kiev vào tuần trước. Tại đây, chỉ huy quân sự Đức đã gặp Tổng tư lệnh lực lượng vũ trang Ukraine Valery Zaluzny và Bộ trưởng Quốc phòng Oleksiy Reznikov. Ông nói, Ukraine đã giải thích cho tôi về cách chiến đấu ở tiền tuyến. Mặt đất hiện vẫn đang còn lầy lội và ẩm ướt. Các điều kiện để thực hiện cuộc tấn công toàn diện hiện vẫn chưa được đáp ứng đủ. Ông cho biết, một số cánh đồng ở Ukraine vẫn còn trông như hồ nước lớn. Trong khi đó, Kiev đảm bảo với ông rằng các kế hoạch cho cuộc phản công của Ukraine đang được tiến hành. Ông cho biết thêm rằng xe tăng chiến đấu Leopard của Đức đã được Ukraine chính thức sử dụng trong cuộc giao tranh.
Ông cũng đã phát biểu ủng hộ viện trợ quân sự nhiều hơn cho Ukraine. Trước khi đến Kiev, ông Breyer cũng đã đến kiểm tra hệ thống hậu cần của phương Tây ở Ba Lan, vốn được dùng để vận chuyển thiết bị quân sự và vật tư cho Ukraine. Cũng trong ngày 10 tháng 5, quan chức quân sự hàng đầu của NATO, Đô đốc Robert cho biết cuộc chiến ở Ukraine sẽ ngày càng trở thành cuộc chiến giữa quân đội Nga, một lực lượng đông đảo nhưng được huấn luyện kém với trang thiết bị lạc hậu, và quân đội Ukraine, một lực lượng tuy nhỏ nhưng có vũ khí và huấn luyện tốt hơn từ phương Tây. Ông Bauer lưu ý rằng Nga hiện đang triển khai một số lượng đáng kể xe tăng T-54 ra mặt trận. T-54 là một mẫu xe tăng cũ được thiết kế trong những năm sau Thế chiến thứ hai. Ông nói, Nga vẫn còn rất nhiều xe tăng T-54. Xét về số lượng, đó là một vấn đề. Những gì chúng ta sẽ thấy bây giờ là Nga sẽ tập trung vào số lượng. Số lượng lính nghĩa vụ sẽ gia tăng và họ sẽ huy động những người không được đào tạo bài bản, trang thiết bị cũ. Ông nói thêm, trong khi đó Ukraine sẽ tập trung vào chất lượng với các hệ thống vũ khí của phương Tây và sự huấn luyện của phương Tây. Tôi có thể nói rằng đây sẽ là sự khác biệt lớn trong những tháng tới. Ông Bauer cho biết, các chỉ huy quân sự của NATO đã cam kết sự hỗ trợ không ngừng đối với đại diện Ukraine tại cuộc họp giữa các quan chức. Ông khẳng định NATO sẽ hỗ trợ Ukraine trong thời gian dài nhất có thể. Tướng quân đội Mỹ Christopher Cavoli, chỉ huy hàng đầu của NATO tại châu Âu, nói thêm rằng sự xuống cấp của lực lượng Nga là đang rất không đồng đều. Ông nói việc này chủ yếu xảy ra trong lực lượng bộ binh. Một số thông tin khác liên quan đến xung đột Nga-Ukraine, Đài RT đưa tin Tổng tư lệnh các lực lượng vũ trang Ukraine, tướng Valery Zaluzny, đã không tham gia cuộc họp cấp cao của Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO diễn ra tại Bruxelles hôm thứ Tư ngày 10 tháng 5. Ông Rob Bauer, Chủ tịch Ủy ban Quân sự NATO, đã đề cập đến sự vắng mặt của tướng Ukraine Zaluzny trong bài phát biểu khai mạc cuộc họp của các chỉ huy quốc phòng NATO. Ông cho biết, trước đó một ngày, ông đã nhận được thông báo của tướng Zaluzny về việc không thể dự họp trực tiếp hoặc qua liên kết video. Quan chức NATO giải thích nguyên nhân dẫn đến quyết định của tướng Ukraine là do diễn biến phức tạp hiện nay của xung đột Nga-Ukraine. Hiện phía Ukraine chưa có bình luận chính thức về thông tin trên. Ukraine đã lên kế hoạch cho một cuộc phản công quy mô lớn nhằm đánh bật lực lượng Nga khỏi lãnh thổ nước này trong suốt nhiều tháng qua. Tuy nhiên, giới chức Kiev liên tục trì hoãn khởi động chiến dịch với lý do thời tiết xấu, tình trạng thiếu đạn dược và vấn đề cung cấp máy bay chiến đấu. Bình luận về cuộc xung đột ở Ukraine, tướng Bauer nhận định, chiến sự đã bước sang tháng thứ 15 và quân đội Ukraine đang cho thấy khả năng phục hồi mạnh mẽ và triển khai chiến thuật xuất sắc với sự hỗ trợ của 50 quốc gia trên thế giới. Theo vị quan chức, cuộc họp lần này của NATO tập trung vào các kế hoạch của khối trong việc bảo vệ liên minh trước các mối đe dọa từ Nga và các nhóm khủng bố. Ông Bauer nói thêm, những kế hoạch này đòi hỏi sự sẵn sàng cao độ trong toàn liên minh. Nga từ lâu đã tiếp tục cảnh báo việc NATO mở rộng về phía đông là lằn ranh đỏ, coi mong muốn gia nhập NATO của Kiev là một mối đe dọa an ninh. Moscow cũng nhiều lần cáo buộc NATO thực hiện cuộc chiến ủy nhiệm chống lại Nga ở Ukraine. Theo TASS, Tổng thống Nga Vladimir Putin hôm 10 tháng 5 đã đệ trình lên Quốc hội dự luật rút khỏi Hiệp ước về các lực lượng vũ trang thông thường ở châu Âu CFE, trong bối cảnh thỏa thuận này đang bị đình chỉ. Nhà lãnh đạo đồng thời chỉ định Thứ trưởng Ngoại giao Sergei Ryabkov làm người giám sát tiến trình xem xét dự luật tại Quốc hội. Ông Leonid Slutsky, lãnh đạo đảng LDPR, theo chủ nghĩa dân tộc, nói với RIA Novosti, dự luật về việc Nga rút khỏi CFE có thể được đưa ra thảo luận tại Quốc hội sớm nhất là trong tuần này. CFE là một trong những giải pháp làm căng thẳng giữa khối 6 nước của Tổ chức Hiệp ước Warsaw và 16 thành viên NATO vào những ngày cuối cùng trước khi Liên Xô tan rã. Được ký kết vào năm 1990, thỏa thuận đặt ra các giới hạn trong việc triển khai các lực lượng thông thường trên lục địa châu Âu và thiết lập một số cơ chế minh bạch khác. Tuy nhiên, Moscow nhiều lần phàn nàn NATO vi phạm CFE khi khối do Mỹ dẫn đầu mở rộng lãnh thổ, bao gồm việc kết nạp các thành viên cũ của Tổ chức Hiệp ước Warsaw. Năm 2007, Nga tuyên bố đình chỉ một phần CFE và rút hoàn toàn khỏi cơ chế của Hiệp ước vào năm 2015. Thời gian gần đây, Moscow đã công khai ý định chính thức từ bỏ CFE trong bối cảnh căng thẳng giữa Nga và NATO leo thang. Liên quan đến những đồn đoán về sức khỏe của Tổng thống Belarus Alexander Lukashenko sau khi ông vội rời Nga sau lễ duyệt binh ngày chiến thắng ở Moscow, mới đây Điện Kremlin cho biết nguyên nhân là do nhà lãnh đạo Belarus phải thực hiện những nghĩa vụ của mình trong ngày kỷ niệm chiến thắng chủ nghĩa phát xít ở Minsk. Khi được hỏi liệu sự vắng mặt của Tổng thống Lukashenko trong bữa tiệc thân mật tại Điện Kremlin có phải do vấn đề sức khỏe hay không, ông Peskov nói, sẽ cực kỳ không phù hợp nếu tôi bàn luận về việc này.
Ông ấy cũng có những hoạt động liên quan đến ngày chiến thắng ở Minsk. Đó là lý do tại sao ông ấy phải về nước càng sớm càng tốt. Người phát ngôn Điện Kremlin cho biết thêm, Tổng thống Lukashenko đã tham gia lễ kỷ niệm ngày chiến thắng ở Moscow và chia sẻ niềm vui của ngày chiến thắng với chúng tôi. Chúng tôi biết ơn điều đó. Cảm ơn ban lãnh đạo Belarus cũng như cá nhân ông Alexander Lukashenko. Lãnh đạo của 7 quốc gia thuộc Liên Xô cũ đã đến Moscow để tham gia các hoạt động kỷ niệm 78 năm ngày Liên Xô đánh bại Đức Quốc xã. Kết thúc chiến tranh vệ quốc vĩ đại, nguyên thủ các nước đã cùng Tổng thống Nga Putin dùng bữa sáng, dự lễ duyệt binh ở Quảng trường Đỏ và đặt hoa tại mộ chiến sĩ vô danh. Chuyển sang các tin tức nổi bật khác trên thế giới. Theo thông tin từ Reuters, mới đây Trung Quốc hiện đang phải đối mặt với phản ứng dữ dội ngày càng gia tăng từ Mỹ và các chính phủ phương Tây khác liên quan đến việc Bắc Kinh đang có những hành động cứng rắn đối với những người chỉ trích chính phủ ở nước ngoài. Các nhà chức trách ở Mỹ, Canada, Anh và các nơi khác gần đây đã thực hiện một đường lối cứng rắn bao gồm trục xuất, truy tố, bắt giữ và điều tra chống lại các hoạt động của Bắc Kinh. Các chuyên gia cho biết, dù thế nhưng Bắc Kinh không có ý định lùi bước trong vấn đề này. Ông Isaac Stolfist, người sáng lập và giám đốc điều hành của Strategy Risk, cho biết Bắc Kinh đang ngày càng quyết đoán hơn đối với hoạt động gây ảnh hưởng từ nước ngoài. Tranh chấp mới nhất xảy ra khi Canada trục xuất một nhà ngoại giao Trung Quốc vào hôm 8 tháng 5 với cáo buộc rằng người này đã đe dọa một nghị sĩ Canada khi nghị sĩ này chỉ trích hồ sơ nhân quyền của Trung Quốc. Bắc Kinh đã phản ứng trong vài giờ bằng cách ra lệnh cho một nhà ngoại giao Canada ở Thượng Hải rời khỏi đất nước để đáp lại hành động của Canada. Thưa quý vị, một quan chức quân sự hàng đầu của liên minh do Mỹ lãnh đạo hôm 10 tháng 5 đã cho biết NATO không xem Trung Quốc là mối đe dọa và không thực hiện các kế hoạch quân sự chống lại Bắc Kinh. Thông tin được Reuters đăng tải. Mối quan hệ giữa Trung Quốc và Mỹ, thành viên hàng đầu của NATO, đã xuống mức thấp nhất vào năm ngoái, khi Chủ tịch Hạ viện Hoa Kỳ lúc bấy giờ là bà Nancy Pelosi đến thăm đảo Đài Loan, nơi được Bắc Kinh xem là một phần lãnh thổ của nước này. Đáp trả hành động này, Bắc Kinh đã cắt đứt một số kênh liên lạc chính thức với Mỹ, bao gồm kênh liên lạc giữa quân đội hai nước. Căng thẳng dịu bớt vào tháng 11 năm ngoái, khi hai nhà lãnh đạo Mỹ-Trung, ông Joe Biden và ông Tập Cận Bình gặp nhau tại hội nghị thượng đỉnh G20 ở Indonesia và cam kết đối thoại thường xuyên hơn. Nhưng căng thẳng lại bùng lên vào tháng 2 năm 2023, khi một khinh khí cầu tầm cao của Trung Quốc xuất hiện trong không phận của Mỹ và Ngoại trưởng Antony Blinken đã hủy chuyến thăm Bắc Kinh để đáp trả. Erdogan Roper, Chủ tịch Ủy ban quân sự của NATO, nói với các nhà báo rằng Bắc Kinh là một thách thức. Sau cuộc họp của các chỉ huy quân sự quốc gia của Liên minh tại trụ sở NATO ở Brussels, ông cho biết, chúng tôi đang thực hiện các kế hoạch quân sự chống lại Nga và các nhóm khủng bố. Đó là trọng điểm các kế hoạch của chúng tôi. Ông Bauer cũng cho rằng, cuộc chiến ở Ukraine đã dần trở thành cuộc đối đầu giữa lực lượng Nga đông về số lượng, nhưng lại được huấn luyện kém với các trang thiết bị lạc hậu, và một lực lượng Ukraine có số lượng nhỏ hơn nhưng lại được huấn luyện tốt hơn với vũ khí tiên tiến hơn từ phương Tây. Ông Bauer lưu ý rằng Nga hiện đang triển khai một lượng lớn các xe tăng được thiết kế vào những năm sau Thế chiến thứ hai. Trong khi đó, Ukraine sẽ tập trung vào chất lượng với hệ thống vũ khí và chương trình đào tạo từ phương Tây. Cũng trong ngày 10 tháng 5, Ngoại trưởng Pháp bà Catherine Colonna đã chào đón người đồng cấp Trung Quốc, ông Tần Cương, ở thủ đô Paris. Tại cuộc gặp, nhà ngoại giao hàng đầu của Pháp đã đề cao vai trò trong việc gìn giữ hòa bình toàn cầu của Bắc Kinh. Phát biểu tại buổi khai mạc trước cuộc gặp với ông Tần và phái đoàn Trung Quốc, bà Colonna nói, chúng ta phải thành công trong việc thuyết phục Nga quay trở lại tuân thủ đầy đủ hiến chương Liên Hợp Quốc. Bà Colonna cho biết, bà cũng muốn thảo luận một cách tự do về tình hình ở Triều Tiên. Ông Tần có chuyến thăm Paris sau khi dừng chân ở Berlin vào hôm 9 tháng 5. Ông cũng khẳng định rằng Bắc Kinh sẽ duy trì việc liên lạc với tất cả các bên tham chiến ở Ukraine để tìm kiếm lệnh ngừng bắn trong xung đột. Chuyến thăm này diễn ra trong bối cảnh Liên minh châu Âu đang nghiên cứu các biện pháp trừng phạt mới tập trung vào các bên đang lách các lệnh trừng phạt thương mại hiện có thông qua các nước thứ ba. Chuyến thăm của ông Tần cũng nhằm nhấn mạnh các cam kết về phát triển hợp tác kinh tế và văn hóa mà Tổng thống Pháp Emmanuel Macron và Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đã đưa ra trong chuyến thăm Trung Quốc của ông Macron vào đầu tháng 4 vừa qua. Theo Reuters, Ngoại trưởng của quốc đảo Papua New Guinea, ông Justin Kachenko mới đây cho biết, Tổng thống Joe Biden sẽ ký các thỏa thuận quốc phòng và giám sát với Papua New Guinea trong chuyến thăm sắp tới của ông Biden. Papua New Guinea là quốc gia đông dân nhất ở Nam Thái Bình Dương. Theo tài liệu của Bộ Ngoại giao Mỹ đệ trình lên Quốc hội, Papua New Guinea
sẽ nhận được khoản hỗ trợ phát triển của Mỹ với số tiền được tăng lên gấp đôi là 32 triệu đô la, bao gồm 25 triệu đô la để giải quyết ưu tiên an ninh về biến đổi khí hậu. Washington hiện đang tìm cách ngăn chặn các quốc đảo ở Thái Bình Dương hợp tác an ninh cùng với Trung Quốc. Ông Biden dự kiến sẽ đến thăm thủ đô Port Moresby của Papua New Guinea vào ngày 22 tháng 5. Ông Kachenko cho biết rằng thỏa thuận hợp tác quốc phòng giữa Mỹ và Papua New Guinea đã được hoàn tất vào tuần trước và sẽ chính thức ký khi ông Biden đến đây. Ông nói thêm rằng có một thỏa thuận riêng sẽ cho phép lực lượng bảo vệ bờ biển Mỹ tuần tra vùng đặc quyền kinh tế rộng lớn của Papua New Guinea. Ông nói, chúng tôi sẽ có thể sử dụng các hệ thống an ninh vệ tinh của Mỹ. Một khi chúng tôi ký kết, điều đó sẽ giúp giám sát vùng biển của chúng tôi, điều mà chúng tôi chưa thể làm được vào lúc này. Đây sẽ là một thỏa thuận tuyệt vời để bảo vệ tài nguyên thiên nhiên của chúng tôi trước việc bị săn trộm và đánh cắp trái phép, đặc biệt là trong các hoạt động đánh bắt cá. Phát biểu trước các phóng viên tại thủ đô Berlin hôm 10 tháng 5, Thủ tướng Đức Olaf Scholz cho biết chính phủ nước này sẽ chi thêm 1 tỷ euro trong năm 2023 để hỗ trợ chính quyền địa phương giải quyết cuộc khủng hoảng người di cư. Thông tin được Thủ tướng Scholz đưa ra sau cuộc họp kéo dài nhiều giờ giữa ông với thủ hiến của 16 bang. Nhà lãnh đạo mô tả cuộc gặp này hiệu quả và mang tính xây dựng, với sự nhất trí về cách thức giải quyết làn sóng người tị nạn đổ về Đức ngày càng gia tăng như hiện nay. Chúng ta đã tiếp nhận nhiều người từ Ukraine, với ít nhất 1 triệu người Ukraine sang Đức định cư, nhiều hơn tất cả các nước ở châu Âu. Đồng thời, số người tị nạn đến từ các quốc gia khác cũng đang gia tăng. Theo cơ quan di cư và người tị nạn Đức, trong 4 tháng đầu năm nay, ít nhất 102.000 người tị nạn đã đến nước này, tăng 78% so với năm ngoái. Và tiếp tục chương trình là các tin tức về lĩnh vực không gian xã hội. Thưa quý vị, Trung Quốc hôm thứ Tư ngày 10 tháng 5 đã phóng tàu chở hàng Thiên Châu 6 lên không gian, mang theo các nhu yếu phẩm cho các phi hành gia đang làm việc trên trạm vũ trụ Thiên Cung của nước này. Theo cơ quan vũ trụ có người lái Trung Quốc, tàu chở hàng Thiên Châu 6 đã được phóng bằng tên lửa đẩy Trường Chinh 7Y7 vào lúc 21 giờ 22 phút theo giờ Bắc Kinh, từ bãi phóng Văn Xương thuộc tỉnh Hải Nam, miền Nam Trung Quốc. Sau vài phút, tàu Thiên Châu 6 tách thành công khỏi tên lửa đẩy và đi vào quỹ đạo được thiết lập. Thời gian tới, tàu Thiên Châu 6 sẽ cập bến và kết nối với mô đun lõi Thiên Hòa của trạm vũ trụ Thiên Cung. Vụ phóng trên đánh dấu chuyến bay vũ trụ đầu tiên của Trung Quốc sau khi trạm vũ trụ đầu tiên nước này hoàn thành việc xây dựng, bước vào giai đoạn ứng dụng và phát triển. Tàu chở hàng Thiên Châu 6 đã được nâng cấp để tăng tải trọng, có thể vận chuyển gấp đôi số lượng so với tàu chở hàng trước, Thiên Châu 5. Phương tiện mang theo là quần áo, thức ăn, đồ uống, vật tư, nhiên liệu và thiết bị thí nghiệm cho 3 thành viên phi hành đoàn Thần Châu 15 đang ở trên trạm vũ trụ, cũng như cung cấp các nhu yếu phẩm quan trọng cho các phi hành gia của tàu Thần Châu 16, dự kiến sẽ cất cánh vào cuối tháng này. Thưa quý vị, Thủ tướng sắp mãn nhiệm của Phần Lan, Sanna Marin mới đây đã thông báo ly hôn với người chồng của mình, ông Markus Raikkonen, sau gần 2 thập kỷ bên nhau. Reuters trích dẫn thông báo của Thủ tướng Marin trên Instagram. Chúng tôi rất biết ơn 19 năm đồng hành cùng nhau và có với nhau một đứa con gái đầy yêu thương. Chúng tôi sẽ là những người bạn tốt. Thủ tướng Sanna Marin, 37 tuổi, và chồng Raikkonen, cùng tuổi, đã yêu nhau khi hai người mới 18 tuổi. Họ kết hôn vào năm 2020, giữa lúc đại dịch COVID-19 hoành hành. Con gái của cặp đôi hiện 5 tuổi. Bà Marin trở thành nữ thủ tướng trẻ nhất thế giới khi bà nhậm chức vào năm 2019, được đánh giá là hình mẫu cho thế hệ lãnh đạo trẻ tiến bộ. Bà và Đảng Cầm quyền Dân chủ xã hội đã thất bại trong cuộc bầu cử quốc hội vào giữa tháng trước, chỉ xếp hạng thứ 3 sau Đảng Liên minh Quốc gia Cánh hữu và Đảng Người Phần Lan theo chủ nghĩa dân tộc. Bà hiện giữ chức thủ tướng tạm quyền cho đến khi chính phủ mới được thành lập. Đến với chuyển động thể thao quốc tế, tiền vệ phòng ngự Busquets của Barcelona sẽ rời câu lạc bộ vào cuối mùa giải này, kết thúc 18 năm gắn bó với đội bóng xứ Catalan. Thông tin được Barcelona công bố chính thức vào hôm 10 tháng 5. Busquets xác nhận rời Barca trong một bài đăng trên Instagram. Thật vinh dự và tự hào khi được khoác lên mình màu áo Barcelona. Nhưng mọi thứ, chuyện gì rồi cũng phải kết thúc. Busquets, 34 tuổi, gia nhập Barca năm 2005 và ra mắt đội 1 của đội bóng 3 năm sau đó. Anh từng mang băng đội trưởng Barcelona trong 2 mùa giải trước và là một phần không thể thiếu của đội bóng trong những năm qua. Trong 18 năm ở Barca, anh cùng với những đồng đội của mình giành 8 chức vô địch La Liga, 3 giải Champions League và 3 lần đăng quang giải vô địch thế giới các câu lạc bộ.
Ở mùa giải 2022-2023, Busquets có 27 lần ra sân tại La Liga. Hiện Barcelona đang dẫn đầu bảng, hơn đội xếp thứ hai Real Madrid 13 điểm khi mùa giải còn 5 vòng đấu. Điểm đến tiếp theo của cựu cầu thủ tuyển Tây Ban Nha chưa được tiết lộ. Theo truyền thông Tây Ban Nha, Busquets đã chấp nhận lời đề nghị của câu lạc bộ Al Hilal để đến Ả Rập Xê Út, thi đấu cùng Lionel Messi, đồng đội cũ của anh tại Barca, và hiện đang khoác áo Paris Saint-Germain tại Ligue 1. Siêu sao người Argentina gần đây cũng được đồn đoán đã đạt thỏa thuận với đội bóng Al Hilal. Tuy nhiên, cha của Messi đã bác bỏ thông tin này. Và chương trình ngày hôm nay của chúng tôi đến đây là kết thúc. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Hẹn gặp lại quý vị ở những chương trình tiếp theo.